Đàn ông luôn bị hút hồn bởi kiểu phụ nữ này. Bạn có phải là một trong số đó? Có những người phụ nữ không quá đẹp, cũng không cố gắng tỏ ra đặc biệt. Nhưng chỉ cần họ lặng lẽ xuất hiện, người đối diện đã thấy lòng mình dịu lại. Họ không ồn ào, không giành lấy ánh nhìn, không cần nói nhiều để được lắng nghe. Nhưng chính sự điềm đạm ấy lại khiến người khác không thể rời mắt. Và đàn ông, một khi đã chạm phải ánh nhìn đó, thường nhớ rất lâu, rất sâu. Dù chẳng ai dạy họ phải nhớ. Bạn có từng là người phụ nữ như thế chưa? Không phải kiểu hấp dẫn khiến người ta rung động nhất thời, mà là kiểu khiến người ta khao khát ở lại, lâu dài. Không cần tranh luận để đúng, không cần tỏ ra mạnh mẽ, cũng chẳng cần sống theo tiêu chuẩn ai đặt ra, chỉ cần là chính mình, nhưng là phiên bản thanh cao nhất, đẹp nhất, sâu sắc nhất của chính mình. Video hôm nay sẽ không dạy bạn cách làm sao để giữ chân đàn ông, mà sẽ nhẹ nhàng chỉ cho bạn thấy kiểu phụ nữ nào khiến đàn ông tự nguyện ở lại, không phải vì bị thu hút bởi nhan sắc, mà vì được đánh thức bởi một vẻ đẹp thầm lặng, nhưng không thể thay thế. Hãy ở lại đến cuối. Biết đâu, bạn sẽ nhận ra rằng mình không cần học cách trở thành ai khác, mà chỉ cần học lại cách trở về với chính mình theo một cách dịu dàng hơn. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn thấy điều gì hay, hãy bình luận để chúng ta cùng giao lưu nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Kiểu phụ nữ dịu dàng nhưng có khí chất. Có một vẻ đẹp không nằm ở đôi mắt, làn môi hay dáng hình, mà nằm ở cách người phụ nữ giữ cho mình sự điềm đạm giữa thế gian ồn ào. Đó là nét dịu dàng không phải để làm vừa lòng người khác, mà là để giữ lấy sự thanh thản cho chính mình. Và cũng chính từ đó, khí chất lặng lẽ ấy lại trở thành điều khiến người khác không thể rời mắt. Dịu dàng không phải là yếu đuối, cũng không phải là chấp nhận mọi thứ, im lặng để chịu đựng. Dịu dàng là biết mềm khi cần, biết lùi khi nên, nhưng chưa từng đánh mất giá trị của chính mình. Một người phụ nữ dịu dàng có khí chất là người hiểu rằng có những lúc im lặng là khôn ngoan, có những khi đứng lên là bản lĩnh, và có những điều nên mỉm cười mà không cần thanh minh. Sự dịu dàng ấy không phải là kỹ năng học trong một buổi huấn luyện nữ tính, mà là kết quả của tâm hồn đã được tôi luyện bởi bao điều thăng trầm, đủ để hiểu rằng cái gì nên giữ, cái gì nên buông. Họ không hằn học khi bị hiểu lầm, cũng không cố gắng gào lên để chứng minh mình đúng. Họ chọn sự yên ổn bên trong thay vì chiến thắng bên ngoài. Hãy thử tưởng tượng một tình huống rất đời thường. Trong một cuộc trò chuyện, khi những người xung quanh bắt đầu tranh cãi gay gắt, một người phụ nữ không nói nhiều, chỉ lặng lẽ lắng nghe, ánh mắt điềm nhiên, đôi môi khẽ mỉm cười. Cô không cần bênh vực mình, không cần chen vào, nhưng chính sự im lặng sâu sắc và cách quan sát đầy trí tuệ ấy lại khiến người ta nể phục. Người đàn ông thông minh sẽ không bị cuốn theo những người nói nhiều, mà sẽ bị cuốn hút bởi người biết giữ sự yên tĩnh có nội lực. Dịu dàng không phải là cởi mở với tất cả, mà là biết cách chừa lại một phần riêng tư cho chính mình, để không ai có thể dễ dàng làm tổn thương mình. Phụ nữ có khí chất là người sống như nước, mềm mại nhưng thấm sâu và bền bỉ. Nhẹ nhàng nhưng có thể mài mòn cả đá. Vì thế, đừng lo nếu bạn không quá lanh lợi hay không khéo nói. Sự dịu dàng đúng nghĩa luôn biết cách tự vang lên, ngay cả trong những khoảng lặng. Và đôi khi, sự thu hút thực sự không đến từ lời nói, mà đến từ cái cách bạn hiện diện một cách đầy bình thản giữa thế giới đầy hỗn loạn này. Người đàn ông có tâm, khi tìm kiếm người phụ nữ để gắn bó cả đời, sẽ không chọn người khiến anh thấy dạo dực một lúc. Anh sẽ chọn người khiến anh thấy nhẹ lòng mỗi ngày. Và đó thường là một người phụ nữ có nét dịu dàng đi kèm với một nội tâm đầy khí chất. 2. Kiểu phụ nữ biết yêu mình đúng cách. Trong một xã hội ngày càng nhiều tiêu chuẩn áp đặt lên phụ nữ, từ ngoại hình, tuổi tác đến vai trò trong gia đình và ngoài xã hội, có lẽ không điều gì quan trọng bằng việc người phụ nữ biết quay về với chính mình và học cách yêu lấy bản thân một cách đúng mực và đầy tự trọng. Yêu mình không phải là sống ích kỷ, càng không phải là nuông chiều bản thân. Yêu mình là biết chăm sóc cơ thể mình như một ngôi đền thiêng liêng, giữ tâm trí mình như một khu vườn cần được tưới tắm mỗi ngày,
và sống sao cho mỗi đêm khi nhắm mắt lại, bạn không hổ thẹn với chính lương tâm mình. Phụ nữ hấp dẫn không phải vì họ cố gắng chạy theo một hình mẫu nào đó, mà là vì họ biết mình là ai, cần gì và xứng đáng với điều gì. Họ không cần quá giàu có, không cần quá thành công, nhưng luôn giữ cho mình một phong thái gọn gàng, một ánh nhìn ấm áp, một lối sống có chừng mực và biết đâu là giới hạn của sự tử tế. Một người phụ nữ biết yêu mình sẽ không thức khuya để chờ tin nhắn của ai đó không trân trọng mình. Họ sẽ không nhẫn nhịn những điều làm tổn thương tâm hồn chỉ vì sợ cô đơn. Họ hiểu rằng nỗi cô đơn lớn nhất là khi mình ở cạnh ai đó nhưng đánh mất chính mình. Và bạn biết không, chính khi bạn thôi chạy theo ai đó, bạn bắt đầu tỏa sáng. Khi bạn sống chỉn chu vì bản thân mình, ăn uống lành mạnh, mặc đẹp không phải để ai khen, mà để cảm thấy mình xứng đáng với sự tôn trọng, thì đàn ông bắt đầu để mắt. Không phải vì bạn cố gắng lôi kéo sự chú ý, mà vì bạn đã khiến chính mình trở nên đáng quý. Một người phụ nữ như vậy, khi bước vào phòng sẽ không cần ngẩng cao đầu để thể hiện, mà cả căn phòng sẽ tự nhiên bị hút về phía cô ấy. Vì sự thanh lịch không nằm ở chiếc váy, mà nằm ở cái cách cô ấy đối đãi với chính mình và thế giới xung quanh. Hãy nhớ, người đàn ông biết nhìn sâu sẽ không chọn người phụ nữ có tất cả để phô trương, mà sẽ chọn người phụ nữ có đủ hiểu biết để yêu mình mà không đòi hỏi, đủ tử tế để yêu người mà không toan tính. Và nếu bạn còn đang hoang mang giữa những lời khuyên rối ren ngoài kia, thì xin bạn hãy bắt đầu từ điều giản dị nhất. Mỗi sáng thức dậy, hãy hỏi bản thân mình có đang sống tử tế với chính mình không? Nếu có, bạn đã bắt đầu trở nên đẹp hơn rồi. Một vẻ đẹp không son phấn nào che giấu được, vì nó đến từ sâu bên trong. 3. Kiểu phụ nữ biết giữ im lặng để người khác muốn đến gần. Có những phụ nữ không bao giờ lên tiếng đầu tiên. Họ không hỏi anh đang ở đâu, cũng không chất vấn tại sao anh thay đổi. Họ không dùng lời để níu kéo, nhưng lại khiến người đàn ông nhớ mãi không quên. Vì sao? Vì chính sự im lặng của họ chứa đựng một thế giới khiến người ta muốn khám phá. Giữa thời đại mà mọi người đều vội vàng nói, vội vàng phản ứng, vội vàng thể hiện quan điểm, thì một người phụ nữ biết giữ lại một khoảng lặng cho mình, bỗng nhiên trở nên thu hút lạ kỳ. Đó không phải là im lặng vì yếu thế, càng không phải vì cạn lời, mà là sự chọn lựa của người đủ mạnh mẽ để không cần phải thắng trong từng cuộc đối thoại. Trong một mối quan hệ, người phụ nữ có nội lực không bao giờ cố gắng kiểm soát. Cô ấy không cần kiểm tra điện thoại, không cần gọi liên tục để xác minh tình cảm. Nhưng chính vì thế, đàn ông lại muốn chủ động nói cho cô ấy biết mọi điều, vì họ cảm thấy được tôn trọng, được tin tưởng. Và điều gì xảy ra khi một người đàn ông cảm thấy mình được tin tưởng? Anh sẽ muốn trở thành người xứng đáng với niềm tin đó. Anh sẽ chủ động quay về. Anh sẽ kể cô ấy nghe chuyện hôm nay mình ăn gì, làm gì, gặp ai, không phải vì bị tra hỏi, mà vì muốn chia sẻ. Sự im lặng của phụ nữ không phải để trừng phạt ai, mà là để giữ lại sự thanh tịnh trong lòng mình khi mọi thứ xung quanh đang ồn ào. Phụ nữ khôn ngoan không cần nói để gây áp lực, mà khiến người đàn ông phải tự điều chỉnh để xứng đáng với sự điềm đạm ấy. Họ không mất hút để làm cao, nhưng cũng không xuất hiện dày đặc để chứng minh sự hiện diện. Họ có mặt đủ sâu, đủ thật và đủ tôn nghiêm để người khác cảm nhận được sự trân quý trong từng khoảnh khắc có nhau. Hãy nhớ, người phụ nữ càng khéo léo trong im lặng, càng khiến đàn ông muốn lắng nghe. Vì sự hấp dẫn sâu sắc không đến từ những điều bạn nói, mà đến từ những điều bạn biết giữ lại, đúng lúc, đúng chỗ. Đó chính là nghệ thuật của một người phụ nữ từng trải. Không cần ồn ào, mà vẫn khiến người khác tìm đến bằng sự dịu dàng lặng thầm, thứ khiến người ta lưu luyến mãi không thôi. 4. Kiểu phụ nữ có trái tim bao dung, nhưng không dễ dãi. Một người phụ nữ thực sự cuốn hút không phải là người luôn tha thứ, luôn gật đầu hay luôn sẵn sàng chấp nhận mọi điều. Cô ấy bao dung, nhưng bao dung trong khuôn khổ của lòng tự trọng. Cô ấy tha thứ, nhưng không để người khác lặp lại lỗi lầm một cách dễ dàng. Và chính điều đó khiến cô trở nên đáng quý. Trái tim bao dung là khi bạn hiểu rằng ai trong đời cũng từng sai, từng vụng về, từng làm tổn thương người khác, kể cả chính bạn. Nhưng trái tim ấy cũng biết rằng tha thứ không có nghĩa là cho phép lặp lại, và yêu thương không đồng nghĩa với việc để người khác bước qua ranh giới mà bạn đã vạch ra cho lòng mình. Phụ nữ có trái tim rộng lượng không chất chứa hận thù. Họ không vạch tội người khác để trả đũa.
cũng không lôi quá khứ ra để nhắc đi nhắc lại. Họ chọn cách im lặng mà cao quý, nhẹ nhàng mà vững vàng. Họ tha thứ vì không muốn biến trái tim mình thành chiến trường. Nhưng họ cũng rời đi khi biết nơi ấy không còn phù hợp với giá trị mà họ gìn giữ. Đó không phải là kiểu người mềm lòng trước lời xin lỗi hay dễ dàng quay lại chỉ vì một vài cử chỉ ngọt ngào. Họ nhìn sâu, họ chờ đợi sự thay đổi thật lòng, chứ không chạy theo những biểu hiện nhất thời. Và chính vì vậy, đàn ông, một khi đã đánh mất một người phụ nữ như thế, sẽ cảm thấy trống rỗng không nguôi. Bởi anh biết mình đã để vụt mất một người đủ bao dung để yêu anh thật lòng, nhưng cũng đủ bản lĩnh để buông tay khi không còn được trân trọng. Cô ấy sẽ không làm bạn thấy hổ thẹn, nhưng sẽ khiến bạn tự soi lại chính mình. Cô ấy không cần nói lời trách móc, nhưng mỗi lần bạn nhớ lại ánh mắt của cô ấy lúc rời đi, sẽ là một lần bạn muốn trở thành người tử tế hơn. Phụ nữ có trái tim bao dung luôn khiến người khác muốn trở thành phiên bản tốt hơn của chính họ. Họ không bắt người khác thay đổi, nhưng chính sự tử tế, nền nã và thấu hiểu của họ lại có sức cảm hóa vô cùng mạnh mẽ. Bởi vậy, hãy đừng sợ khi bạn là người dễ xúc động, dễ rơi nước mắt trước nỗi đau của người khác. Miễn là bạn không để ai lợi dụng lòng tốt ấy, bạn đã có một vẻ đẹp hiếm có rồi. Vẻ đẹp của người biết yêu thương mà không đánh mất giới hạn, biết chấp nhận mà không gục ngã trước những điều không xứng đáng. Và trong mắt một người đàn ông trưởng thành, người phụ nữ bao dung nhưng không dễ dãi, luôn là người khiến họ muốn gắn bó, muốn bảo vệ và không bao giờ dám coi thường. 5. Kiểu phụ nữ tĩnh lặng nhưng không vô cảm. Phụ nữ có sức hút không nhất thiết phải là người luôn vui vẻ, luôn cười nói, hay luôn nổi bật giữa đám đông. Có những người phụ nữ chọn cách sống trầm lặng, lùi lại phía sau những xô bồ náo nhiệt, nhưng vẫn khiến người khác phải dõi theo. Vì trong sự tĩnh lặng ấy, có một chiều sâu rất khó chạm tới, nhưng ai chạm được rồi thì không dễ rời đi. Tĩnh lặng không phải là lạnh lùng, càng không phải vô cảm. Đó là sự bình an bên trong của người đã từng trải, từng tổn thương, từng khát khao, từng đau đáu. Và giờ đây chỉ chọn những gì thật sự xứng đáng để dừng lại. Họ không còn sống để làm hài lòng ai, cũng không còn vội vàng chạy theo ánh nhìn của người khác, vì họ đã học được cách làm bạn với chính mình. Người phụ nữ tĩnh lặng thường không dễ mở lời, nhưng một khi họ chọn chia sẻ, thì lời nói ấy sẽ đầy ý nghĩa. Họ không lên tiếng để giành phần hơn, mà chỉ nói khi thật cần thiết. Họ không tranh luận để thắng, mà giữ lại năng lượng ấy cho những điều đáng gìn giữ hơn: sự bình yên, lòng tự trọng và niềm tin vào cuộc sống. Trong ánh mắt của người phụ nữ tĩnh lặng luôn có một tầng sâu không lời, khiến đàn ông cảm thấy vừa tò mò vừa nể phục. Bởi họ biết, người phụ nữ ấy không dễ bị lay động bởi những lời đường mật, cũng không dễ đánh đổi trái tim chỉ vì những hào nhoáng bên ngoài. Cô ấy sống giản dị, không màu mè, không cần gây ấn tượng. Nhưng chính sự giản dị đó lại khiến cô trở nên khác biệt. Cô biết giữ khoảng cách, giữ nguyên tắc, giữ sự yên tĩnh của mình như một món quà quý báu, không dành cho tất cả, chỉ dành cho người biết trân trọng. Đàn ông khi gặp được một người phụ nữ như vậy, thường không vội tán tỉnh, không dám đùa cợt, mà chọn cách bước chậm, tìm hiểu sâu và tự điều chỉnh bản thân để xứng đáng với sự hiện diện của cô. Vì thế, nếu bạn là một người trầm tính, ít nói hay chọn im lặng thay vì tranh cãi, xin đừng vội nghĩ mình nhạt nhòa. Có thể bạn chưa nổi bật ở đám đông, nhưng bạn đang phát ra thứ ánh sáng dịu nhẹ, âm thầm nhưng bền bỉ, đủ để sưởi ấm một tâm hồn từng lang thang khắp nơi mà chưa bao giờ tìm thấy sự bình yên. Tĩnh lặng, khi đi kèm với nội tâm phong phú và lòng nhân hậu, chính là dấu hiệu rõ ràng nhất của một người phụ nữ đã trưởng thành. Và cũng là thứ khiến đàn ông không thể nào quên, vì đó là người khiến họ thôi tìm kiếm, thôi chạy đi và bắt đầu muốn ở lại. Phụ nữ cuốn hút không phải vì họ cố gắng trở nên nổi bật, mà vì họ đủ hiểu chính mình để không cần phải gồng lên nữa. Họ biết mình là ai, cần gì và xứng đáng với điều gì. Họ dịu dàng nhưng không nhu nhược. Họ yêu mình nhưng không vị kỷ. Họ giữ im lặng nhưng không thờ ơ. Họ bao dung nhưng không dễ dãi. Họ tĩnh lặng nhưng không hời hợt. Và chính những điều tưởng chừng mâu thuẫn đó lại đan cài nên một hình ảnh đẹp đến nao lòng. Một người phụ nữ khiến người khác phải nể, phải yêu và muốn ở bên lâu dài. Bởi rốt cuộc, đàn ông không bị hấp dẫn bởi những gì quá hào nhoáng hay hoàn hảo. Thứ khiến họ không thể quên là cảm giác. Cảm giác được an yên khi ở cạnh bạn. Cảm giác được là chính mình,
và cảm giác rằng nếu đánh mất bạn, họ sẽ mất đi một người phụ nữ mà cả đời này họ sẽ khó gặp lại lần thứ hai. Nếu bạn thấy mình đang trên hành trình trở thành người phụ nữ ấy, không cần vội vàng, cũng không cần bắt chước ai cả. Hãy cứ lặng lẽ vun trồng nội tâm mình mỗi ngày. Vì một tâm hồn đẹp sẽ luôn có cách để tỏa hương dù ở bất cứ nơi đâu. Quý vị thân mến, phúc báo của một người phụ nữ không chỉ là phần thưởng dành riêng cho cá nhân cô ấy. Đó còn là món quà âm thầm mà cô trao lại cho gia đình, cho con cái, và đôi khi là cả một dòng tộc. Người xưa thường dạy, phụ nữ là phong thủy của gia đình. Câu nói ấy tuy giản dị nhưng chất chứa một chân lý sâu xa, rằng người phụ nữ không chỉ là người giữ lửa, mà còn là người dẫn đạo thầm lặng cho vận mệnh của cả nhà. Khi một người phụ nữ sống có phẩm hạnh, có tiết chế, có sự dịu dàng trong tâm và sự vững chãi trong lòng tin, thì gia đình cô sẽ tự khắc yên ổn, êm đềm và hưng thịnh. 1. Vận mệnh của người phụ nữ không nằm ở nét mặt, mà ở khí chất toát ra từ từng cử chỉ và hành vi. Bạn có thể nhìn thấy nội tâm một người qua cách cô ấy đi đứng, trò chuyện, ngồi xuống, hay đơn giản là cách cô ấy chọn bộ quần áo vào mỗi sáng. Từng bước chân, từng ánh mắt đều không thể giả tạo. Giống như lời một vị thiền sư từng nói, không cần mở miệng, chỉ cần đi vài bước là biết được sinh mệnh của người ấy đang ở tầng nào. Sự thanh cao hay thấp hèn, rộng lượng hay ích kỷ, cao quý hay tầm thường, đều được ghi dấu trong từng hành vi nhỏ nhặt, không thể che đậy. Người phụ nữ có khí chất, không cần dùng lời để thể hiện. Sự điềm đạm của họ là sức mạnh khiến người khác phải tự khép nép. Sự giản dị của họ là nét đẹp khiến người ta không dám buông lời dung tục. Sự khiêm nhường của họ là ánh sáng khiến mọi bon chen phải lùi lại. 2. Phụ nữ nên học cách che chở phẩm giá của mình qua cách ăn mặc, ứng xử và giữ mình. Trong những ngày hè oi bức, nhiều người viện cớ thời tiết để ăn mặc hở hang, phô bày da thịt mà không nhận ra rằng chính điều ấy đang bào mòn phúc báo của bản thân. Một người phụ nữ khi không giữ được giới hạn trong việc ăn mặc và hành vi sẽ không chỉ làm suy giảm giá trị của mình trong mắt người khác, mà còn vô tình mở cửa cho những năng lượng tiêu cực bám víu. Theo quan niệm xưa, cơ thể phụ nữ có thể bị quỷ khí bám vào khi sống buông thả, khiến tinh thần ngày càng u uất, tâm khí ngày càng thấp. Người phụ nữ càng kín đáo không phải là sự cổ hủ, mà là sự biết bảo vệ chính mình. Họ không khoe thân, không phô trương, không gọi mời ánh nhìn. Bởi họ hiểu, phẩm giá mới là điều giữ được lâu dài, còn vẻ đẹp phô bày chỉ là nhất thời. 3. Sứ mệnh thiêng liêng của người phụ nữ là nâng tầm người đàn ông bên cạnh mình. Cổ nhân có câu, phụ nữ không nên khiến đàn ông mê mẩn xác thịt, mà nên giúp họ trở thành bậc hiền tài. Câu nói nghe có vẻ thô mộc, nhưng lại rất thật. Một người phụ nữ nếu chỉ khiến đàn ông say đắm thân xác, thì sớm muộn cũng sẽ bị thay thế. Nhưng nếu cô ấy khiến người đàn ông trở nên tốt hơn, trưởng thành hơn, điềm đạm hơn, sống có lý tưởng hơn, thì cô ấy sẽ ở lại mãi trong lòng họ. Vậy nên người phụ nữ có phúc là người biết tiết chế, biết giữ cho mình sự kín đáo, sống có chiều sâu, biết lặng lẽ lùi một bước để người đàn ông tiến về phía trước, nhưng không đánh mất giá trị bản thân. 4. Một gia tộc có thể hưng thịnh hay suy vong, khởi đầu từ người phụ nữ trong nhà. Người phụ nữ có đức hạnh sẽ dưỡng nên những đứa con có tâm, có trí, biết sống hiếu lễ. Người phụ nữ biết giữ gìn phẩm giá sẽ dạy chồng con bằng cách sống gương mẫu, chứ không phải lời la mắng. Và người phụ nữ sống khép mình, khiêm nhường, biết dừng lại đúng lúc, chính là người bảo vệ được hòa khí trong nhà, giữ vững được nền nếp trong họ tộc. Có một chân lý xưa nay ít người nhận ra, người phụ nữ càng biết ẩn mình thì càng nhận được nhiều phúc báo. Thế gian luôn vận hành theo lẽ âm, dương tương hỗ. Trong đó, nam nhân đại diện cho dương, hướng ra ngoài, hành động và chinh phục. Còn nữ nhân là âm, cần tĩnh lặng, nhu thuận và biết thu về. Một người phụ nữ nếu biết giữ khí chất của mình trong sự kín đáo, sống hướng nội, sống trầm, thì không chỉ tạo nên vẻ đẹp riêng biệt, mà còn giữ gìn được phúc báo cho bản thân và gia đình. Âm thì cần ẩn, nữ nhân cần ẩn mình để dưỡng đức, giữ phúc. Người xưa từng nói, nữ nhân là đất, nam nhân là trời. Đất nếu không giữ được độ ẩm, không che phủ, không biết lặng yên, sẽ hóa thành sa mạc. Mà sa mạc thì không thể gieo trồng, không thể nuôi dưỡng bất cứ mầm sống nào. Phụ nữ ngày nay vì muốn chứng minh điều gì đó mà sống quá phóng khoáng, không chỉ trong lời nói, hành vi mà còn ở cả trang phục. Ăn mặc quá hở, nói năng quá tự do,
đi lại quá vội vàng. Tất cả đều là biểu hiện của sự thiếu ẩn mình. Một người phụ nữ có khí chất, không cần khoe da thịt, không cần phô diễn bản thân để được chú ý. Cô ấy càng kín đáo, càng khiến người khác phải nể phục, trân trọng. Càng sống biết giữ cho mình một khoảng riêng, càng được ban phúc lành từ trời đất. 5. Sự khép mình là thước đo cho phúc khí của người phụ nữ. Một người phụ nữ sống khép mình không phải là sống thụ động, mà là sống có chừng mực. Biết ở đâu thì nên nói, ở đâu thì nên im lặng. Biết việc gì nên làm, việc gì nên bỏ qua. Người như thế không chỉ sống an yên mà còn là trụ cột âm thầm của gia đình. Ngược lại, phụ nữ mà tâm không vững, thần trí bất định, thường không thể ngồi yên. Họ dễ bị kích động hay bất an, muốn ra ngoài cho khỏe đầu. Nhưng thực ra, cái đi ra ấy chỉ làm họ thêm trống rỗng. Người không thể ở yên trong nhà, không thích làm tổ ấm, thì nội tâm thường cũng không ổn định. Mà nếu tâm không ổn định, thì khó có thể dưỡng thân, dưỡng trí, dưỡng phúc. 6. Nội tâm vững vàng là kết quả của một đời tu dưỡng âm thầm. Người phụ nữ có thể ẩn mình chính là người đã học được cách đối diện với chính mình. Giống như chiếc két sắt cất giữ vật báu không dễ di chuyển, không dễ mở. Ngược lại, chiếc ví da tuy đẹp nhưng chỉ đựng những món đồ thông thường, dễ thất lạc, dễ hao mòn. Phụ nữ có khí chất kín đáo là những người biết đặt sự quý giá vào nội tâm. Họ không phô trương, không cần người khác tán dương, họ sống chậm nhưng chắc, sống sâu chứ không ồn ào. Và cũng vì thế, họ giữ được những điều lâu bền nhất, nhân cách, phẩm giá và phúc phần. 7. Người có phúc là người có thể ngồi yên, nghĩ sâu và hành thiện. Một đặc điểm dễ nhận ra ở người phụ nữ có phúc báo lớn, đó là sự điềm tĩnh. Họ không dễ bị cuốn theo sóng gió, không vì một lời chê bai mà tự ti, cũng không vì một lời khen ngợi mà kiêu căng. Trong họ luôn có sự bao dung nhẹ nhàng, sự an nhiên tự tại. Đó chính là biểu hiện của thiền định trong đời sống. Không cần lên núi tu hành, không cần gõ mõ tụng kinh. Chỉ cần biết ngồi yên giữa đời mà giữ được tâm tĩnh lặng, không để gió bão làm nghiêng lòng, thì đó đã là người có đạo, có phúc rồi. Ngược lại, người phụ nữ không thể ngồi yên hay lo âu, nóng nảy, gắt gỏng, dễ bị chi phối bởi ngoại cảnh, thì thân tâm đều ô nhiễm, khó mà phát sinh trí huệ. Phúc báo vì thế cũng ngày một hao hụt, giống như giếng cạn mà nước cứ bị múc đi không ngừng. Phúc báo của người phụ nữ không nằm ở may mắn nhất thời, cũng không đến từ những thứ bên ngoài như tiền tài, nhan sắc hay địa vị. Phúc báo ấy được âm thầm vun đắp qua từng suy nghĩ thiện lương, từng hành vi đúng mực, và đặc biệt, qua cách cô ấy biết ẩn mình. Ẩn mình không phải là lu mờ, mà là tỏa sáng theo cách âm thầm nhưng bền vững. Một người phụ nữ biết sống khép kín, giữ gìn phẩm giá, tĩnh tại trong tâm là người có thể gánh vác vận khí cho cả gia đình. Cô ấy giống như mạch nước ngầm, không ồn ào, nhưng nuôi sống cả một vùng đất. Giống như chiếc két sắt, không phô trương, nhưng cất giữ những điều quý giá nhất. Giữa thời đại mà mọi thứ đều hướng ra ngoài, thì người phụ nữ biết quay về bên trong lại là người mạnh mẽ nhất. Giữa xã hội coi trọng sự thể hiện, thì người giữ được sự kín đáo, nền nã lại là người đáng kính nhất. Bởi lẽ, phúc báo thật sự không đến từ việc bạn khiến bao nhiêu người ngưỡng mộ, mà đến từ việc bạn đã sống đúng, sống sâu và sống đủ đầy trong tâm. Và nếu bạn là một người phụ nữ đang lặng lẽ sống tử tế từng ngày, dù không ai vỗ tay khen ngợi, xin hãy tin rằng phúc báo đang âm thầm nở hoa trong chính cuộc đời bạn. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.